Xin chào tất cả mọi người của gia đình Kỳ Lạ Truyện. Hôm nay mình sẽ đưa các bạn đến vùng đất Guyana, nơi có những phong tục vô cùng kỳ lạ có thể khiến cho các bạn nữ đỏ mặt vì xấu hổ và khó tin nó có thật. Đất nước Guyana là một trong những nước nghèo nhất tại Tây Bán Cầu và là nước nhỏ thứ 3 trên lục địa Nam Mỹ với kích thước xấp xỉ Anh Quốc. Do đất nước còn nghèo nàn, trình độ giáo dục còn thấp, nhiều bộ lạc của đất nước này còn giữ những phong tục tập quán độc đáo nhưng cũng rất kỳ lạ. Đầu tiên là phong tục thử thách trong túi vải, một phong tục vô cùng khắc nghiệt dành cho các bạn trẻ chuẩn bị cưới xin. Vài bộ tộc ở Guyana có một tập tục đặc trưng rất phổ biến, đó là những thanh niên trai tráng và những cô gái trẻ đến tuổi lấy chồng. Nếu muốn cưới nhau thì phải vượt qua thử thách trong túi vải. Đối với nhiều người, đây là một thử thách đau đớn hơn là hạnh phúc và sung sướng. Chắc ở đây rất nhiều bạn sẽ thắc mắc, thử thách trong túi vải sẽ có những gì đau đớn mà gây ám ảnh với các bạn trẻ đến vậy? Ngay sau đây, mình sẽ cho các bạn thấy rõ điều này. Thử thách trong túi vải có nghĩa là đôi nam nữ chuẩn bị kết hôn sẽ phải cùng nhau đứng trong một chiếc túi vải thô, bên trong đựng rất nhiều gai nhọn như gai bồ kết, bưởi và các loại cây rừng khác. Hai người phải đứng trong đó một ngày một đêm, không được ăn uống. Không những thế, họ còn phải quan hệ vợ chồng một cách miễn cưỡng và vô cùng đau đớn. Do trong túi chứa rất nhiều gai nhọn, nếu không cẩn thận thì cả hai sẽ bị gai đâm chảy máu. Vì vậy, chỉ khi nào hai người tâm ý tương thông, cùng nhau phối hợp ăn ý nhịp nhàng thì mới tránh được phần nào việc tổn thương da thịt do bị gai đâm. Người Guyana cho rằng thử thách này sẽ thể hiện sự đồng tâm, đồng lòng, cùng nhau vượt qua khó khăn trong cuộc sống hôn nhân của hai vợ chồng. Đồng thời, hình thức này cũng thử thách tình yêu của hai người dành cho nhau sâu nặng đến đâu. Đây đúng là một thử thách quá khắc nghiệt. Nếu đưa về Việt Nam chúng ta thì sẽ có biết bao nhiêu bạn sẽ không dám lấy vợ gả chồng chính vì phong tục đau đớn này. Không dừng lại ở đó, đôi cô dâu chú rể này còn trải một phong tục vô cùng biến thái ở đất nước Guyana, đó là phong tục cô dâu phải lên giường với tất cả đàn ông trong gia đình chồng. Sau khi đôi trẻ cùng nhau vượt qua thử thách túi vải đầy đau đớn, gia đình hai bên sẽ tổ chức đám cưới linh đình cho cặp vợ chồng trẻ. Tuy nhiên, vừa mới trải qua đau đớn thì cô dâu một lần nữa lại phải đối mặt với một tập tục kỳ quặc, bắt buộc không thể thiếu trong đám cưới của chính mình. Đó là, ngoài người chồng mà cô dâu yêu thương, tất cả những người đàn ông khác trong gia đình nhà chồng đều có quyền lên giường cùng cô dâu. Điều đó có nghĩa chỉ cần sau đêm động phòng thì cô dâu đã trở thành quà chung của tất cả các đàn ông trong gia đình người chồng của mình. Việc này diễn ra công khai hàng ngày và chỉ kết thúc cho đến khi cô dâu có thai. Mặc dù nói là đàn ông, nhưng chỉ những người được cho là trưởng thành mới được ngủ với cô dâu mới của gia tộc. Phong tục này đã khiến nhiều người phải đau đầu, không biết đứa con đầu lòng là của ai và gọi ai là cha đích thực. Người đàn ông Guyana cũng không thể khẳng định được đứa con đầu của vợ sinh ra là con ruột của mình. Tuy nhiên, do quan niệm đã ăn sâu vào tiềm thức của người Guyana, không còn quan trọng chuyện đứa con đầu là con của ai. Đứa con được sinh ra cũng không cần thiết để biết đâu là cha ruột của mình. Tất cả người đàn ông trong gia tộc đều được gọi là cha chung của đứa trẻ. Những đứa bé đầu lòng sẽ không biết cha ruột của mình là ai. Sau khi đứa con đầu lòng ra đời, cô sẽ không phải lên giường với bất kỳ một người đàn ông nào khác mà chỉ thuộc về chồng của mình. Vì theo quan niệm từ xưa của người Guyana, sau khi sinh con, người phụ nữ sẽ thuộc phần sở hữu riêng của chồng và không một người đàn ông nào có quyền động tới. Không chỉ Guyana, phong tục này còn xuất hiện ở một số nước Nam Mỹ khác như người Kagan ở Brazil, người Siroro ở Bolivia. Và những nơi này, văn hóa của họ cho phép các cặp vợ chồng mới cưới có thể quan hệ vợ chồng với các anh chị em ruột của đối phương. Điều này có nghĩa là người vợ có thể quan hệ với anh em trai của chồng và ngược lại, người chồng có thể ngủ với chị em gái của vợ một cách công khai và không cảm thấy đó là chuyện trái với luân thường đạo lý. Tuy nhiên, khác với Guyana, thì người Kagan sẽ thực hiện việc ngủ chung vợ chồng suốt cả cuộc đời, chứ không kết thúc sau khi có con. Đối với họ, phong tục này sẽ làm khăng khít hơn tình cảm anh chị em trong gia đình. Cuối cùng là phong tục bán vợ như món hàng, cũng kết thúc một đời khổ hạnh của phụ nữ nơi đây. Mặc dù để cưới được nhau, đôi trẻ phải vượt qua rất nhiều khó khăn và thử thách. Tuy nhiên, trong cuộc sống vợ chồng sau đó cũng có những yếu tố quyết định số phận của người phụ nữ và khiến người phụ nữ phải chịu rất nhiều thiệt thòi. Nếu đôi trẻ chung sống không hạnh phúc, tình cảm dành cho nhau không nhiều, người chồng chán ghét vợ mình, anh ta có thể mang vợ bán cho người đàn ông khác. Không những thế, những người chồng còn có thể trao đổi vợ của nhau như món hàng ngoài chợ. Giá của những người vợ bị chồng đem đi bán cũng dựa trên nhiều yếu tố. Những người đã kết hôn khi bị bán đi chỉ có giá bằng một nửa so với những cô dâu mới. Mỗi một quốc gia hay một vùng đất nào đó đều có những tập tục đặc biệt được nhân dân trong vùng lưu truyền và gìn giữ. Ở Guyana cũng giống như thế.
Có lẽ những tập tục hôn nhân có phần lạc hậu của họ khiến cho những người phụ nữ phải chịu rất nhiều thiệt thòi và không có tiếng nói hay quyền lợi nào khác dành riêng cho mình. Cái gọi là bình đẳng giới dường như quá xa vời đối với người phụ nữ nơi đây. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video của chúng mình. Hy vọng video này sẽ mang lại cho các bạn những trải nghiệm vô cùng thú vị về đất nước Guyana, nơi có những phong tục vô cùng kỳ lạ. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.